Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đến trường đón con trai rồi cùng đi chơi, khoảnh khắc bình yên mà cả giới giải trí cũng phải dừng lại để mỉm cười. Hôm ấy là một buổi chiều trời trong, ánh nắng nhẹ rải lên những mái nhà như lớp phấn mỏng. Những chiếc lá ven đường lay động theo cơn gió đầu mùa, khung cảnh yên bình đến mức chẳng ai có thể đoán được rằng sắp có một khoảnh khắc khiến cả mạng xã hội phải sôi lên. Trường mẫu giáo nơi con trai Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong theo học nằm ở ngoại ô Thượng Hải, một nơi cực kỳ kín đáo và yên tĩnh, vốn dĩ luôn được bảo vệ nghiêm ngặt khỏi truyền thông và ánh mắt tò mò. Chính vì vậy, thời điểm tan học mỗi chiều đều diễn ra rất đơn giản, phụ huynh đến, giáo viên dẫn trẻ ra. Mọi người bình thản trao đổi vài câu rồi lại vội vã trở về với cuộc sống của riêng mình. Nhưng hôm nay khác, một vài phụ huynh nói rằng họ đã nhận ra một chiếc xe quen thuộc đỗ bên đường. Có người nhìn thoáng thôi cũng nhận ra dáng người thanh mảnh, mái tóc buộc gọn, chiếc áo khoác giản dị nhưng toát lên khí chất đặc biệt. Triệu Lệ Dĩnh, không trang điểm đậm, không quần áo sang chảnh, không vệ sĩ vây quanh, chỉ là một người mẹ vô cùng bình dị và yên tĩnh. Cô đứng trước cổng trường, hơi khom người nhìn vào trong như đang tìm bóng dáng con trai. Ánh nắng chiều chiếu nhẹ lên gương mặt cô, khiến đôi mắt cô càng sáng và hiền hơn bình thường. Nếu không phải là minh tinh nổi tiếng, người ta hẳn sẽ nghĩ cô chỉ là một bà mẹ trẻ bất kỳ đang đợi con sau giờ học. Nhưng bất ngờ hơn cả, vài phút sau, ở phía bên kia sân trường lại xuất hiện một bóng người cao lớn, bước đi trầm ổn, dáng vẻ quen thuộc đến mức không thể nhầm lẫn. Phùng Thiệu Phong. Anh không ngụy trang quá nhiều, chỉ đội mũ lưỡi chai và đeo khẩu trang. Nhìn thấy Triệu Lệ Dĩnh từ xa, anh khựng lại một giây rồi bước nhanh hơn, như thể quên mất tất cả sự dè dặt vốn có mỗi khi xuất hiện nơi công cộng. Hai người dừng lại trước cổng trường, không quá gần, cũng không quá xa. Giữa họ là một khoảng không nhỏ, nhưng không phải khoảng cách của người xa lạ. Trái lại, đó là sự thoải mái, sự hiểu nhau, sự yên bình của hai người đã từng là vợ chồng và giờ vẫn giữ lại tình cảm tốt đẹp vì một lý do chung. Trai, họ không nói chuyện to, chỉ vài lời trao đổi nhỏ. Vài câu hỏi đơn giản, hôm nay em đến sớm thế, vừa xong cảnh quay nên tiện ghé qua, con chắc sẽ vui lắm. Những lời nói nhẹ nhàng, tự nhiên như thể họ chưa từng xa nhau, như thể cuộc hôn nhân ấy chưa từng kết thúc. Rồi tiếng chuông tan học vang lên, cánh cửa sân trường mở ra, và từng nhóm trẻ ùa ra ngoài. Tiếng chân chạy lóc cóc, tiếng cười trong trẻo vang vọng khắp sân. Con trai họ, cậu bé nhỏ xíu, mắt sáng long lanh vừa nhìn thấy bố mẹ đã reo lên, ba, mẹ, cậu bé lao tới như cơn gió nhỏ. Triệu Lệ Dĩnh cúi xuống, giang tay đón con, còn Phùng Thiệu Phong đưa tay xoa đầu cậu bé với nét mặt hiền hơn bao giờ hết. Khoảnh khắc ấy khiến nhiều phụ huynh xung quanh đứng lặng mất vài giây. Không ai ngờ rằng hai người từng nổi tiếng khắp châu Á, từng có cuộc hôn nhân ồn ào đến mức cả Hoa ngữ theo dõi, nay lại xuất hiện ở đây giản dị như bất kỳ gia đình bình thường nào. Rồi họ đưa bé trai ra xe, hỏi cậu bé hôm nay học gì, có vui không, có chơi với bạn mới không? Con trai líu lo trả lời, hết nhìn ba lại nhìn mẹ, đôi mắt to tròn đầy hạnh phúc. Nhìn cảnh ba người sánh bước trên đường rợp nắng, không ai nghĩ đây là gia đình đã ly hôn, không ai nghĩ họ từng có lúc đi hai hướng khác nhau, không ai nghĩ giữa họ từng có khoảng cách và tổn thương. Chỉ có một điều hiện rõ, họ vẫn là một gia đình, theo cách riêng của họ. Bữa tối giản dị nhưng ấm áp đến bất ngờ. Sau khi rời trường, họ không đi thẳng về nhà, cậu bé muốn ăn món mì mà cả ba và mẹ cùng từng ăn trong những ngày bận rộn quay phim. Thế là ba người quyết định đi bộ đến quán ăn nhỏ gần đó. Quán ăn nằm trong con hẻm nhỏ, đèn vàng treo trong gió, tỏa ra thứ ánh sáng ấm áp. Chủ quán nhìn thấy hai người cũng chỉ thoáng giật mình rồi lập tức mỉm cười, cúi đầu kính trọng nhưng không ầm ĩ. Có lẽ vì nơi này vốn quen với các nghệ sĩ thường lui tới, và cũng vì Triệu Lệ Dĩnh Phùng Thiệu Phong luôn tử tế và kín đáo. Họ chọn bàn góc trong cùng, Triệu Lệ Dĩnh cẩn thận cột lại khăn cho con, trò chuyện cùng bé về bạn bè trong lớp. Phùng Thiệu Phong thì đưa đũa, lấy nước ấm, để ý xem con có mệt không. Không phải những cử chỉ thể hiện tình yêu đôi lứa, chỉ là sự phối hợp của hai bậc cha mẹ, tự nhiên, hiểu nhau, không cần nói thành lời. Họ kể cho nhau nghe vài chuyện công việc, cười nhẹ khi nghe con trai kể chuyện cô giáo hôm nay hát sai một nốt, và thỉnh thoảng ánh mắt hai người chạm nhau, không còn là tình yêu nồng cháy, cũng không phải sự xa cách, mà là thứ tình cảm thuần khiết nhất, tình thân. Cuộc đi dạo sau bữa tối nơi mọi thứ trở nên đẹp đẽ đến lạ thường. Ăn tối xong, con trai đòi đi dạo thêm một chút, thế là ba người tiếp tục đi bộ dọc công viên cạnh trường. Gió thổi nhẹ, trời tối dần, đèn đường sáng lên từng chiếc một. Cậu bé chạy trước, bà mẹ đi theo sau, vừa trò chuyện vừa thỉnh thoảng gọi con lại. Triệu Lệ Dĩnh ngồi xuống buộc lại dây giày cho con, hành động dịu dàng như thể cô chưa từng phải gánh trên vai danh tiếng quá lớn. Phùng Thiệu Phong đứng bên cạnh, ánh nhìn không giấu được niềm tự hào. Một phụ huynh tình cờ đi ngang đã quay lại nhìn thêm một lần nữa rồi thêm lần nữa, bởi cảnh tượng ấy quá đẹp, quá đỗi bình yên. Không ai ép buộc họ phải làm điều này, không ai đòi hỏi họ phải xuất hiện cùng nhau. Họ đến vì con, và vì trong lòng họ vẫn còn một phần dành cho nhau, không phải tình yêu nam nữ, mà là sự trân trọng sau bão giông. Và rồi, khoảnh khắc ấy, Lick,
Lên mạng xã hội, một phụ huynh xung quanh đã chụp được vài bức ảnh từ xa, không quá rõ mặt, không xâm phạm đời tư, chỉ là khung cảnh ba người nắm tay nhau đi dưới hàng cây, ánh đèn vàng rơi nhẹ xuống vai họ. Bức ảnh được đăng lên một diễn đàn nhỏ, chỉ vài giờ sau, nó lan truyền khắp mạng xã hội. Người ta bình luận đúng là tình yêu sau ly hôn cũng có nhiều dạng, một gia đình đẹp như vậy, dù đã ly hôn, vẫn khiến người khác tin vào sự tử tế, vì con, họ vẫn là người quan trọng của nhau, không cần tái hợp, chỉ cần đối xử tốt với nhau như vậy là đủ. Dòng bình luận ấy, trong hàng triệu bình luận hỗn loạn trên mạng, trở thành thứ ấm áp hiếm có. Kết thúc một ngày nhưng mở ra một điều lớn hơn khi họ trở về trước cổng khu nhà. Con trai ngủ gật trên vai Phùng Thiệu Phong, còn Triệu Lệ Dĩnh nhẹ nhàng đỡ lưng con như sợ bé bị lạnh. Không lời tạm biệt khoa trương, không cái ôm cường điệu, chỉ là một cái gật đầu nhẹ, nhưng đầy ý nghĩa. Họ không cần tái hợp để trở thành một gia đình, họ chỉ cần cùng nhau lớn lên cùng con trai của mình. Chiều hôm ấy, bầu trời Bắc Kinh trong xanh hiếm có, mặt trời cuối ngày trải xuống sắc vàng nhẹ nhàng như rắc một lớp mật ong. Trường mẫu giáo nơi Tiểu Tưởng theo học vừa đổ chuông tan học, lũ trẻ ríu rít chạy ùa ra cổng, còn các phụ huynh thì đứng chờ từng tốp. Giữa đám đông ấy, hai gương mặt nổi tiếng lại xuất hiện vô cùng kín đáo nhưng vẫn khiến người ta phải liếc nhìn lần thứ hai. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, mỗi người một góc, giản dị nhưng vẫn mang khí chất rất riêng. Phùng Thiệu Phong đứng trước, dáng vẻ có chút hồi hộp xen lẫn mong chờ. Anh cúi đầu nhìn đồng hồ liên tục giống như bao người cha khác đang nôn nóng muốn gặp con sau một ngày dài. Còn Triệu Lệ Dĩnh thì đứng không xa, đội mũ lưỡi chai, đeo khẩu trang, nhưng đôi mắt lại lấp lánh sự dịu dàng. Mỗi lần có một đứa trẻ chạy ra, cô đều nhìn thoáng qua, như thể sợ lỡ mất khoảnh khắc con trai xuất hiện. Rồi cuối cùng, Tiểu Tưởng bước ra, chiếc ba lô nhỏ sau lưng lắc lư theo từng bước chạy. Vừa nhìn thấy cha, cậu đã reo lên một tiếng vui sướng rồi lao thẳng vào vòng tay rộng của Phùng Thiệu Phong. Khoảnh khắc ấy, ánh mắt Phùng Thiệu Phong như sáng lên, niềm hạnh phúc không thể che giấu. Anh hoài nghi rằng mình đã ôm con hàng trăm lần, nhưng mỗi lần đều mới mẻ như lần đầu tiên. Triệu Lệ Dĩnh bước lại gần, nhẹ nhàng vuốt tóc con trai. Hôm nay con có nghe lời cô giáo không? Cô khẽ hỏi. Tiểu Tưởng gật đầu lia lịa rồi chìa ra một bức tranh vẽ nguệch ngoạc, có ba bóng người đang nắm tay nhau. Đây là bố, mẹ và con, cả nhà mình cùng đi chơi. Cậu bé nói, vô tình khiến hai người lớn khựng lại. Ánh mắt Triệu Lệ Dĩnh trầm xuống một nhịp, còn Phùng Thiệu Phong thì mỉm cười dịu dàng, nhưng trong nụ cười có chút gì đó không nói thành lời. Họ quyết định đưa con đi công viên gần đó, nơi có khu vui chơi mà Tiểu Tưởng yêu thích. Trên đường đi, Phùng Thiệu Phong cõng con trên lưng, còn Triệu Lệ Dĩnh đi cạnh, thỉnh thoảng lại chỉnh lại áo khoác cho con vì trời đã có chút se lạnh. Dáng ba người đi cạnh nhau nhìn từ phía sau, bình yên đến mức nhiều người không kìm được mà quay lén vài tấm hình, rồi đăng lên mạng với những lời cảm thán. Gia đình này dù thế nào cũng mãi là một bức tranh đẹp. Tại khu vui chơi, Tiểu Tưởng chạy đi chạy lại giữa hai người, lúc nắm tay mẹ, lúc lại đòi ba bế. Mỗi khi cậu cười, Triệu Lệ Dĩnh cũng cười theo, ánh mắt mềm như nước. Còn Phùng Thiệu Phong thì luôn đứng gần, không để mẹ con họ xa nhau quá ba bước chân. Có một khoảnh khắc đặc biệt, khi Tiểu Tưởng đòi chơi vòng xoay, hai người lớn vô thức đứng sát lại, cùng cúi xuống buộc dây an toàn cho con. Tóc của Triệu Lệ Dĩnh khẽ chạm vào vai Phùng Thiệu Phong, còn bàn tay của họ cũng chạm nhẹ nhau. Cả hai cùng giật mình nhưng không rút tay lại ngay. Giây phút ấy ngắn ngủi, nhưng đủ để khiến không khí trở nên vô cùng ấm áp. Khi vòng xoay bắt đầu chuyển động, Tiểu Tưởng cười vang, còn Triệu Lệ Dĩnh đứng bên dưới ngẩng đầu nhìn con. Phùng Thiệu Phong đứng bên cạnh, yên lặng nhưng ánh mắt nhìn Triệu Lệ Dĩnh đầy dịu dàng. Có lẽ chỉ hai người mới hiểu rằng, dù họ không còn là vợ chồng, nhưng thứ liên kết giữa họ, tình yêu dành cho con vẫn mạnh mẽ hơn bất kỳ điều gì. Sau khi chơi chán, cả ba đến một quán ăn gần đó. Tiểu Tưởng vừa ăn vừa nói líu lo kể chuyện ở lớp. Lúc cậu bé bất ngờ nói, con thích ngày hôm nay lắm, vì bố mẹ đều ở bên con. Cả Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đều lặng người. Triệu Lệ Dĩnh khẽ đưa tay xoa đầu con, còn Phùng Thiệu Phong im lặng vài giây rồi nhìn sang người phụ nữ ngồi đối diện, nụ cười nhẹ nhưng chứa đựng rất nhiều cảm xúc. Trên đường về, Tiểu Tưởng ngủ gục trên vai Triệu Lệ Dĩnh. Phùng Thiệu Phong cầm giúp cô chiếc ba lô nhỏ, bước đi chậm rãi để cô dễ bế con hơn. Đêm đã xuống, ánh đèn đường kéo dài bóng ba người trên mặt đất như một bức tranh lãng mạn và tĩnh lặng. Khi đến cổng nhà, họ dừng lại, Phùng Thiệu Phong nhận lấy con từ tay cô để bế vào trong. Trước khi bước vào, anh quay lại nói một câu nhỏ, nhẹ nhưng đủ khiến Triệu Lệ Dĩnh hơi sững người. Cảm ơn em vì hôm nay. Triệu Lệ Dĩnh khẽ gật đầu, nụ cười dịu dàng như ánh trăng đầu tháng. Vì con mà thôi, nhưng cả hai đều biết rằng, hôm nay đã để lại trong trái tim họ một điều gì đó sâu hơn, một cảm giác hạnh phúc hiếm hoi, giản dị mà đẹp đẽ đến mức khiến người ta không muốn rời tay. Và người hâm mộ, khi nhìn thấy loạt ảnh mờ mờ được đăng lên mạng trong tối hôm ấy, đã đồng loạt bình luận.